nhé. Việc hàng ngày ăn ngủ, con ngủ, mẹ ngủ, con ăn nhé. Chị đang làm gì đấy? Thầy đã gần đeo kính vào đàn. Không. Vậy mà. Chụp đoạn đau nhất là rút tròn căng ngóng này. Đấy là gây tổn thương tại nhiều nhất. Tay nghề lên tràn. Ôi sao cái mắt này không sâu mà lại sâu ra mắt này rồi. Rồi. Bắt đầu chế độ phải phải gỡ ra. Nhằm một mắt một cái là thôi rồi được nữa. Không phải lâu hơn không sửa rồi. Có sửa chứ. Nhanh quá. Xong rồi biết em phải lỗi. Mạnh tay quá là mới khô cuộc đời thôi chứ. Ôi nó cứng cá đi nha. Rồi kinh ấy thôi.